với em đi. Nhiều em? Nhiều cũng được. Lên xe. Dạ. Anh đi không anh? Kêu tôi hả? Chứ kêu ai? Đi không anh? Đi đâu? Thì đi đó. Tôi còn về chỗ má tôi ở chân cầu nữa. Xạo hoài. Đi kiếm gái mà làm bộ ngây thơ dữ vậy ba. Đây. Quê hương là trùng khen cho con trèo hai mùi ngày. Quê hương là con đò nhỏ con về rợp bướm vàng bay. Quê hương là con diều biển tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ em đềm qua nước ven sông. Hát quá bà trời. Tụi tôi đang buồn về quê hương. Bác vậy sao chịu nổi? Hát nữa đi bà già. Hình bóng quê tôi có lệ trẻ xanh, có ruộng lúa mênh mông, có dòng sông em đềm con nước chảy. Dầu tôi xuôi ngược bốn ba nhưng lòng thương nhớ mày. Quê hương ơi tôi đã về đây để tìm lại những thăm tình. Qua mấy nhịp cầu tre lát léo gặp gần. Nè, đói bụng thì ăn cái này đỡ đi. Tôi lột vỏ rồi đó. Có tiền không? Có mấy chục. Chi vậy? Dục mà. Ok. Để tên anh cho củ khoai. Qua chỗ đi. Nè. Qua bên đó làm gì? Thì đi á. Lại lên đi tôi còn tiếp khách nữa. Ê. Tôi không có làm chuyện bậy bạ đâu nha. Má tôi mà biết được bà quýnh tôi chết á. Anh lớn rồi. Anh làm gì á? Sao má anh biết được? Đi. Coi như là mở hàng giùm tôi đi mà. Lẹ đi. Nè. Tôi có mấy chục á, chị cầm đi. Chị giang hồ ơi, chị tha cho tôi đi.